đấu AFF Cup 2022, tuyển Việt Nam quyết vô địch tặng Tây Bắc. Lịch thi đấu AFF Cup 2022, Việt Nam Net cập nhật lịch thi đấu chi tiết. AFF Cup 2022 nhanh, đầy đủ và chính xác. Chia bảng AFF Cup 2022, bảng A, Thái Lan, Indonesia, Philippines, Campuchia và Timor-Leste. Bảng B, Việt Nam, Malaysia, Singapore, Myanmar và Lào. Lịch thi đấu vòng bảng AFF Cup 2022. AFF Cup 2022 sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 12 năm 2022 đến ngày 16 tháng 1 năm 2023. Trong đó, vòng bảng sẽ diễn ra từ ngày 23 tháng 12 năm 2022 đến ngày 4 tháng 1 năm 2023. Các trận bán kết diễn ra vào các ngày 7 và ngày 10 tháng 1 năm 2023. Hai trận chung kết diễn ra vào các ngày 12 và ngày 15 tháng 1 năm 2023. Tại AFF Cup 2022, đội tuyển Việt Nam nằm ở bảng B cùng các đội tuyển Malaysia, Singapore, Myanmar và Lào. Bảng A gồm Thái Lan, Indonesia, Philippines, Campuchia và Brunei. Vòng bảng AFF Cup 2022 diễn ra theo thể thức vòng tròn 5 đội. Mỗi đội được đá 2 trận trên sân nhà và 2 trận sân khách. Các đội giành 2 vị trí dẫn đầu ở mỗi bảng sẽ bước vào bán kết và tiếp tục thi đấu 2 lượt trận đi và về để tìm ra người giành vé vào chơi trận chung kết. Trận chung kết cũng diễn ra lượt đi và lượt về. AFF Cup 2022 vẫn áp dụng luật bàn thắng sân nhà, sân khách cho các trận đấu loại từ vòng bán kết. Theo lịch thi đấu, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ thi đấu 2 trận trên sân nhà gồm tiếp đón Malaysia ngày 27 tháng 12 năm 2022 và Myanmar mùng 3 tháng 1 năm 2023 làm khách trên sân của Lào ngày 21 tháng 12 năm 2022 và Singapore ngày 30 tháng 12 năm 2022. AFF Cup 2022 cũng là giải đấu cuối cùng mà huấn luyện viên Park Hang-seo dẫn tuyển Việt Nam. Chính vì vậy, chắc chắn những chiến binh sao vàng sẽ thi đấu hết mình để hướng tới ngôi vô địch. Làm quà chia tay ông thầy người Hàn Quốc sau 5 năm gắn bó với bóng đá Việt Nam, tối ngày 14 tháng 12 vừa qua, tuyển Việt Nam có chiến thắng tối thiểu 1-0 trước Philippines ở trận giao hữu cuối cùng trước khi bước vào tranh tài tại AFF Cup 2022, diễn ra sau đây một tuần. Sáng ngày 15 tháng 12, Quang Hải cũng đã bay về nước để hội quân. Sự góp mặt của tiền vệ đang khoác áo Pau FC Pháp giúp sức mạnh của tuyển Việt Nam được cải thiện. Huấn luyện viên Park Hang-seo cũng có thêm phương án tấn công. Chiều ngày 15 tháng 12, huấn luyện viên Park Hang-seo đã chốt danh sách 25 cầu thủ tham dự AFF Cup 2022. Theo đó, 4 cầu thủ bị loại gồm thủ môn Nguyễn Văn Hoàng, hậu vệ Nguyễn Thanh Nhân, tiền đạo Hà Đức Chinh và Phạm Đình Duy. Trước đó, đội tuyển cũng đã nói lời chia tay với 2 cầu thủ là Nguyễn Trọng Hoàng và Lương Duy Cương. Trọng Hoàng xin rút khỏi đội tuyển để điều trị thoát vị đĩa đệm, trong khi Duy Cương không có tên trong đợt tập huấn tại Bà Rịa Vũng Tàu. Theo kế hoạch, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ bay sang Lào vào ngày 17 tháng 12 tới. Tại đây, đội có 4 ngày chuẩn bị trước khi bắt đầu hành trình chinh phục AFF Cup 2022 bằng trận gặp chủ nhà. Vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 21 tháng 12, video tuyển Việt Nam 1-0 Philippines. Hôm nay, ngày 20 tháng 12, khởi tranh AFF Cup 2022. Hôm nay, ngày 20 tháng 12, AFF Cup 2022 sẽ chính thức khởi tranh với các trận đấu đầu tiên tại bảng A. Chỉ 2 ngày sau khi World Cup 2022 kết thúc, AFF Cup 2022 sẽ chính thức khởi tranh với các trận đấu đầu tiên tại bảng A. Ở lượt trận khai màn, Campuchia sẽ đón tiếp Philippines trong khi Thái Lan làm khách của Brunei. Tham dự AFF Cup 2022 có tất cả 10 đội tuyển trong khu vực Đông Nam Á gồm 9 đội Việt Nam, Thái Lan, Indonesia, Malaysia, Campuchia, Lào, Philippines, Singapore, Myanmar và đội vượt qua vòng loại là Brunei. Các đội được chia thành 2 bảng thi đấu vòng tròn một lượt theo thể thức 2 trận sân nhà, 2 trận sân khách như giải đấu năm 2018. Điều này cho phép các quốc gia có đội tuyển dự giải đều sẽ có cơ hội đăng cai các trận đấu ở vòng bảng. Năm nay, ngoài trừ Brunei phải lấy sân ở Kuala Lumpur, Malaysia, làm sân nhà do sân vận động quốc gia Brunei đang cải tạo, các đội còn lại đều có 2 trận sân nhà đúng nghĩa. Sau khi kết thúc vòng bảng, 2 đội nhất nhì mỗi bảng sẽ vào thi đấu bán kết và sau đó là chung kết theo thể thức sân nhà, sân khách trong 2 lượt trận. Giải đấu sẽ kết thúc với trận lượt và được tổ chức ngày 16 tháng 1 năm 2023. Bùi Tiến Dũng không kịp sang Lào. Trung vệ sinh năm 1995 là cầu thủ duy nhất ở lại Việt Nam do chưa bình phục khi mắc Covid-19 trong khi Phan Văn Đức đã có mặt ở Lào. Trong ngày 20 tháng 12, tuyển Việt Nam sẽ rút danh sách 23 cầu thủ tham dự AFF Cup 2022. Ở Lào, huấn luyện viên Park Hang-seo đã có 24 cầu thủ sau khi Phan Văn Đức hội quân vào trưa ngày 19 tháng 12. Bùi Tiến Dũng không kịp bay sang Lào trước trận đấu. Anh còn ở Hà Nội và tập duy trì cho kết quả xét nghiệm âm tính. Trung vệ sinh năm 1995 chủ yếu tập duy trì thể trạng trong phòng gym, chưa thể ra ngoài tập làm quen với bóng. Để chăm sóc cho 2 cầu thủ nhiễm Covid-19 trước đó, ông Park đã cắt cử trợ lý Dương Minh Ninh ở lại Hà Nội. Ông Ninh có nhiệm vụ theo dõi sức khỏe và tập luyện cùng Tiến Dũng, Văn Đức để nếu kịp thì sẽ bay sang Lào cùng cả hai. Tuy nhiên cuối cùng, chỉ Văn Đức là kịp bình phục và sang Lào bằng chuyến bay sáng ngày 19 tháng 12, chỉ 4 giờ sau khi có mặt.
Anh được yêu cầu ra sân tập sớm hơn đồng đội 45 phút để rèn các bài tập bổ trợ nhằm bắt kịp cường độ của đội. Huấn luyện viên Park rất muốn có đầy đủ quân số trước khi rút danh sách ai ở lại, ai phải ra về. Dù vậy, Bùi Tiến Dũng khó kịp tham gia trận đấu nếu chỉ đến nơi trước trận một ngày. Hơn nữa, vị trí của anh đã có nhiều lựa chọn. Tuyển Việt Nam có thể ra quân với trung vệ lệch trái Nguyễn Thanh Bình. Đồng đội cùng câu lạc bộ Viettel hoàn toàn có thể đảm đương công việc, nhất là khi đối thủ chỉ là tuyển Lào, không phải thử thách lớn với trung vệ sinh năm 2000. Tuyển Việt Nam có buổi họp kỹ thuật vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 12. Ở đây, họ sẽ đăng ký danh sách 23 cầu thủ cuối cùng với AFF, cũng là thành phần dự trận Lào. Người hâm mộ vượt gần 1.000 km sang Lào cổ vũ đội tuyển Việt Nam. Các cổ động viên Việt Nam tại Hà Nội mang theo đại kỳ, trống, loa thùng và nhiều cờ sang nước bạn Lào để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam trong trận mở màn AFF Cup 2022. Đêm qua, ngày 19 tháng 12, Hội cổ động viên bóng đá Việt Nam VFF miền Bắc đã tập trung tại đường Giáp Nhất, Hà Nội để lên đường sang Lào. Gần 50 thành viên sẽ đi ô tô qua cửa khẩu Cầu Treo và sẽ có mặt ở thủ đô Viêng Chăn vào 18 giờ ngày 20 tháng 12 để tiếp lửa cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Anh Phạm Đình Long, Chủ tịch Hội cổ động viên bóng đá VFS miền Bắc cho biết, Hội cổ động viên đã lên kế hoạch cho sự kiện này từ rất sớm và lần này có gần 100 người sang Lào. Hội cổ động viên sẽ kết hợp với bà con người Việt đang sinh sống tại Lào để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam. Trong chuyến đi này, hội mang theo đại kỳ, 2 trống lớn, 1 chiếc loa và rất nhiều cờ, áo. Anh Long mong muốn sẽ biến sân vận động quốc gia Lào thành sân Mỹ Đình để tiếp sức cho các cầu thủ đội tuyển Việt Nam. Theo chị Nguyễn Thị Thu Huyền, Chánh văn phòng Hội người Việt Nam tại Lào, cộng đồng người Việt ở đây có khoảng 100.000 người. Ngoài đường hàng không, cổ động viên Việt Nam có thể di chuyển dễ dàng bằng đường bộ sang thủ đô Viêng Chăn qua cửa khẩu Cầu Treo ở Hà Tĩnh. Không chỉ có các cổ động viên ở Việt Nam, trong những ngày qua, nhiều người Việt Nam sống tại Lào cũng đã ra sân đón đội tuyển, theo dõi các buổi tập và lên kế hoạch diễu hành cũng như cổ vũ tại sân cho đội tuyển Việt Nam. Sức chứa sân quốc gia Lào vào khoảng 25.000 chỗ. Nước chủ nhà dành ra khoảng 3 đến 5% số vé dành cho cổ động viên khách, tương đương 1.000 đến 1.250 vé. Nằm ở bảng B, Việt Nam sẽ ra quân bằng chuyến làm khách của Lào ngày 21 tháng 12. Theo lịch, đội có 2 trận trên sân nhà ở vòng bảng. Tiếp Malaysia ngày 27 tháng 12 và Myanmar ngày 3 tháng 1. Xen giữa đó là trận đá trên sân của Singapore ngày 30 tháng 12. Huấn luyện viên Park Hang-seo, tuyển Argentina còn thua trận ra quân ở World Cup 2022. Huấn luyện viên Park Hang-seo đã có buổi họp báo trước trận đấu ra quân tại AFF Cup 2022 gặp tuyển Lào vào ngày 21 tháng 12. Huấn luyện viên Park Hang-seo có đánh giá chung về đối thủ tuyển Lào tại AFF Cup 2022. AFF Cup 2022 bắt đầu khi tuyển Việt Nam ở bảng D và có trận đấu gặp tuyển Lào. Như tôi được biết, huấn luyện viên trưởng tuyển Lào là người Đức mới được bổ nhiệm vào năm 2022. Trong thời gian qua tuyển Lào có 2 trận đấu ở tháng 9 và 2 trận đấu gặp U23 Thái Lan ở tháng 12. Đội hình tuyển Lào có 3 cầu thủ trên 23 tuổi, còn lại là các cầu thủ ở độ tuổi U23. Có lẽ đội bóng đang hướng đến mục tiêu cho SEA Games 32, nhìn chung các cầu thủ khá năng động và tạo ra sự cân bằng cho đội hình. Tôi thấy đội bóng này rất mạnh về tinh thần. Sự trở lại của Phan Văn Đức có vai trò quan trọng như thế nào đối với tuyển Việt Nam? Phan Văn Đức là cầu thủ có khả năng tấn công tốt và đã chứng tỏ được mình trong thời gian qua. Tôi hy vọng cậu ấy trở lại và tăng cường cho đội. Đây là cầu thủ tôi cần trên phương diện tấn công. Tuyển Việt Nam có sự chuẩn bị như thế nào cho AFF Cup 2022? Chúng tôi không có sự chuẩn bị gì đặc biệt. 5 năm nay, đại đa số cầu thủ đã gắn bó với tôi và lối chơi cũng như lực lượng của đội đã được định hình, không có biến động quá lớn. Cũng như các giải khác, tôi và đồng nghiệp cũng chuẩn bị tốt nhất cho đội. Cầu thủ cũng chuẩn bị tốt tinh thần. Nhưng trận đầu tiên lúc nào cũng khó, như tuyển Argentina ở World Cup. Họ cũng thua Saudi Arabia 1-2 ở trận đầu trên hành trình vô địch World Cup 2022. Nhưng nhiệm vụ của tôi là hỗ trợ để các cầu thủ có tinh thần chiến đấu tốt nhất. Huấn luyện viên Park Hang-seo có thể tiết lộ về danh sách 23 cầu thủ của tuyển Việt Nam. Về danh sách 23 cầu thủ thì tôi đã thông báo cho Liên đoàn bóng đá Việt Nam. Theo quy định của ban tổ giải, mỗi đội có thể thay đổi 6 giờ trước khi trận đấu bắt đầu. Về trường hợp của Bùi Tiến Dũng vẫn nằm trong danh sách 23 cầu thủ dự AFF Cup, chúng tôi giám sát chặt chẽ Bùi Tiến Dũng. Toàn đội phải test COVID-19 của 2 đơn vị khác nhau để đối chiếu. Khi đội quay lại Hà Nội, Bùi Tiến Dũng sẽ gia nhập đội trở lại. Là giải đấu cuối cùng tại tuyển Việt Nam, ông có áp lực về thành tích hay không? Đối với tôi từ ngày đầu hay giải đấu cuối, ngày nào cũng là ngày đầu tiên. Tâm lý và cách chuẩn bị đều được chuẩn bị kỹ lưỡng. Tôi không muốn thay đổi cách thể hiện ở giải cuối và không bao giờ nói đây là giải đấu của tôi, hay là phải thế này thế kia. Truyền thông không nên nhắc đến khái niệm này. Xin cảm ơn ông. Việt Nam ở đầu trên bảng vàng AFF Cup 26 năm qua. Với 2 chức vô địch, Việt Nam xếp sau Singapore và Thái Lan về thành tích, trong khi Indonesia có 6 lần vào chung kết nhưng chưa đăng quang lần nào. Giải bóng đá vô địch Đông Nam Á, sân chơi lớn nhất khu vực dành cho các đội tuyển quốc gia, ra đời năm 1996, được tổ chức 2 năm một lần vào các năm chẵn.
Ngoại trừ các lần vào năm 2007 do trùng thời điểm diễn ra Đại hội Thể thao châu Á 2006 và năm 2020, bị hoãn sang năm 2021 do đại dịch Covid-19. Trong 26 năm qua, giải 3 lần đổi tên Tiger Cup giai đoạn 1996 đến 2004, AFF Cup 2007 đến 2021 và AFF Mitsubishi Electric Cup từ 2022 trở đi. Tính đến trước mùa 2022, trong 13 lần tổ chức giải, có 4 đội tuyển đã giành chức vô địch. Thái Lan dẫn đầu bảng vàng thành tích với 6 chiếc cúp các năm 1996, 2000, 2002, 2014, 2016, 2020. Singapore xếp nhì với 4 lần vô địch 1998, 2004, 2005, 2007, 2012. Đội tuyển Việt Nam xếp thứ 3 khi 2 lần đăng quang năm 2008 và 2018. Chức vô địch còn lại thuộc về Malaysia 2010. Xét về thành tích tổng thể qua 13 mùa giải, Việt Nam đá 71 trận, thắng 37 trận, hòa 19 trận, thua 15 trận. 2 lần vô địch chỉ xếp sau Thái Lan đá 77 trận, thắng 49 trận, hòa 17 trận, thua 11 trận, 6 lần vô địch. Đội tuyển Indonesia được ví như vua về nhì của giải khi có tới 6 lần vào chung kết các năm 2000, 2002, 2004, 2010, 2016, 2020, song chưa một lần được nâng cúp. Ở danh sách ghi bàn, Thái Lan sở hữu chân sút tốt nhất lịch sử giải là Terazin Jangja 19 bàn, người vẫn tranh tài ở AFF Cup 2022. Việt Nam có 2 đại diện đã giành nghệ là Lê Công Vinh 15 bàn xếp đồng hạng 3 và Lê Huỳnh Đức 13 bàn xếp hạng 5. Các đội Thái Lan, Indonesia, Singapore, Malaysia, Myanmar, Philippines đều từng có cầu thủ đạt danh hiệu hoặc đồng danh hiệu vua phá lưới mùa giải, điều mà chưa cầu thủ Việt Nam nào làm được. Còn ở hạng mục cầu thủ xuất sắc nhất giải, Việt Nam từng có 3 đại diện gồm Nguyễn Hồng Sơn 1998, Dương Hồng Sơn 2008 và Nguyễn Quang Hải 2018. Thái Lan có 5 lần sở hữu danh hiệu này, trong đó Chanathip Songkrasin được vinh danh tới 3 lần 2014, 2016, 2020. Singapore có 3 lần, Indonesia và Malaysia cùng 1 lần.